Chào của người quan họ gửi tới các anh chị trong buổi tối ngày hôm nay và xin được chúc quý vị có một buổi tối thật vui vẻ và hạnh phúc. Kính thưa quý vị, và tiếp nối chương trình, xin mời quý vị cùng đến với giọng ca của anh Hai với câu hát có tên gọi Gọi Đò. Gọi đò chẳng thấy đò thưa, càng chờ càng đợi càng chưa chuyến đò. Mái chèo khỏa sóng lơ thơ, sạt sào câu hát đợi chờ đò ơi. Câu ca Gọi Đò anh Hai xin được trân trọng gửi tới quý vị. Ấy đó là đó ai hơi hừ, ấy đó là đó ai đò ai mà đi ơi, à dù hơi, à dù hơi thời đi ở mà dưới sông ư hơi hừ. Ấy lặng mà tai nghe hơi hừ, ấy lặng mà tai nghe lắng tai mà nghe tiếng hát ni, à dù hơi, à dù hơi thời tiếng hát mà cũng nghi hay ư hơi hừ. Cõi thứ xem đò ai, ấy ngõ là ngõ vắng hơi hừ, ấy ngõ là ngõ vắng, ngõ vắng ngoài bãi biển, à dù hơi, à dù hơi ngoài bãi biển mà bỗng có mình ư hơi hừ.